Chào mừng các em đến với kênh Cô Giang Toán. Hôm nay cô sẽ hướng dẫn các em học sinh lớp 9 rèn kỹ năng giải đề tham khảo thi tuyển sinh vào lớp 10 năm học 2026-2027. Đề của Sở Giáo dục và Đào tạo Thành phố Hồ Chí Minh. Hôm nay chúng ta làm đề tham khảo 2 của cụm 4. Trước khi vào bài, các em hãy vui lòng bấm like, đăng ký kênh ủng hộ cô và chia sẻ kênh của cô cho các bạn khác cùng học toán với cô nhé. Bây giờ chúng ta bắt đầu vào cái đề ngày hôm nay. Bài 1 cho hàm số y bằng x bình trên 2 có đồ thị là parabol P. Câu A vẽ đồ thị P trên mặt phẳng tọa độ XY và câu B tìm tọa độ các điểm P có tung độ gấp đôi hoành độ. Thì đề này phần vẽ đồ thị chúng ta đã làm ở đề 2 cụm 2. Phần B là tìm tọa độ các điểm thuộc P có tung độ gấp đôi hoành độ. Thì chúng ta lưu ý tung độ gấp đôi hoành độ tức là y bằng 2x. Rồi chúng ta tìm giao điểm của hai cái đồ thị đó là được. Ta sang bài 2. Cho phương trình 2025x bình cộng 2025x trừ 2 bằng 0. Câu A chứng minh phương trình đã cho có hai nghiệm phân biệt x1, x2. Thì ta thấy A bằng 2025, B bằng 2025 và C bằng âm 2. Để khẳng định phương trình có hai nghiệm phân biệt x1, x2, chúng ta có hai cách trong bài này. Cách 1 là tính delta. Cách 2 là chúng ta xét AC trái dấu thì cũng vẫn đưa về delta nên ta tính luôn. Delta bằng B bình trừ 4AC bằng 2025 bình trừ 4 nhân 2025 nhân với âm 2 thì kết quả bằng 2025 bình phương cộng với 8 nhân với 2025. Chúng ta thấy chắc chắn cái tổng này lớn hơn 0. Chúng ta không thực hiện nhân làm chi. Vì delta lớn 0 nên phương trình có hai nghiệm phân biệt x1, x2. Ta sang phần B là không giải phương trình, hãy tính giá trị của biểu thức T. Tử thức là x1 cộng x2 tất cả mũ 2026. Mẫu thức là căn thức bậc 2 của 1/4 nhân với x1 trừ x2 tất cả bình cộng với 2027 phần 8 nhân với x1 x2. Như vậy theo câu A thì phương trình đã cho có hai nghiệm phân biệt là x1, x2. Như vậy chúng ta sẽ sử dụng định lý VS để tính tổng và tích các nghiệm của phương trình này. Thì x1 cộng x2 theo công thức bằng trừ B trên A. Ta thay số vào bằng trừ 2025 trên 2025. Thì kết quả bằng trừ 1. Tích hai nghiệm x1, x2 thì bằng C trên A. Thay số thì bằng trừ 2 phần 2025. Ta coi x1 cộng x2 bằng trừ 1 là điều 1 và x1, x2 bằng trừ 2 phần 2025 là điều 2. Ta thực hiện biến đổi cái căn thức bậc 2 ở dưới mẫu của biểu thức T. Là 1/4 x1 trừ x2 tất cả bình cộng với 2027 phần 8 nhân với x1, x2. Thì nhìn biểu thức này ta thấy chúng ta sẽ thực hiện biến đổi x1 trừ x2 tất cả bình để đưa về x1 cộng x2 và x1 nhân x2. Do đó ta phân tích nó bằng căn thức bậc 2 của 1/4 x1 trừ x2 tất cả bình chính là x1 bình trừ 2x1 x2 cộng x2 bình rồi cộng 2027 phần 8 nhân với x1 x2 bằng phân số 1/4 để nguyên, còn trong ngoặc chúng ta sẽ thực hiện biến đổi thành x1 bình cộng 2x1 x2 cộng x2 bình. Như vậy chúng ta trừ đi 4 lần x1 x2 bởi vì trong bài cho có trừ 2x1 x2 thôi. Cộng với 2027 phần 8 nhân với x1 x2. Dấu căn được kéo dài hết. Rồi chúng ta biến đổi trong căn thành tổng x1 cộng x2 và x1 nhân x2. Như vậy nó bằng 1/4 nhân với cái biểu thức x1 bình cộng 2x1 x2 cộng x2 bình nó chính là x1 cộng x2 tất cả bình rồi trừ đi 4 lần x1 x2 cộng với 2027 phần 8 nhân với x1 x2. Nó bằng căn bậc 2 của 1/4 x1 cộng x2 tất cả bình trừ x1 x2. Bởi vì chúng ta lấy 1/4 nhân phân phối vào đó. Cộng với 2027 phần 8 nhân x1 x2. Ta thực hiện rút gọn ở trong căn thức thì bằng 1/4 nhân với x1 cộng x2 tất cả bình trừ đi x1 x2 rồi cộng 2027 phần 8 x1 x2 thì chúng ta thực hiện rút gọn.
nó bằng 2019 phần 8 x1 x2. Mẫu của biểu thức T chúng ta đến biến đổi về dạng tổng và tích các nghiệm của phương trình việc 2. Do đó chúng ta lúc này chúng ta sẽ thực hiện thay vào T để tính toán. Vậy T bằng trên tử thức là x1 cộng x2 mũ 2026. Dưới mẫu thì bằng 1/4 thừa số với x1 cộng x2 tất cả bình. Rồi cộng với 2019 phần 8 nhân x1 x2. Ta gọi đây là biểu thức số 3. Như vậy từ 1, 2 và 3 ta sẽ suy ra biểu thức T bằng chỗ nào có x1 cộng x2 ta thay bằng âm 1 và chỗ nào có x1 nhân x2 ta thay bằng âm 2 phần 2025. Như vậy bằng âm 1 mũ 2026. Dưới mẫu là căn bậc 2 của 1/4 nhân với âm 1 mũ 2 cộng với 2019 phần 8 nhân với x1 x2 ta thay bằng trừ 2 phần 2025. Trên tử trừ 1 mũ 2026 thì số mũ chẵn thì kết quả bằng 1. Dưới mẫu là 1/4 nhân với trừ 1 bình phương là 1. Rồi thực hiện nhân 2 thừa số 2019 phần 8 với âm 2 phần 2025 thì kết quả bằng âm 2019 phần 4 nhân với 2025. Chúng ta rút gọn 8 với âm 2 đấy. Ở dưới mẫu, trong căn ở dưới mẫu ta lấy 1/4 làm nhân tử chung thì còn 1 trừ đi 2019 phần 2025. Như vậy bằng 1/4 nhân với, ta thay 1 bằng 2025 phần 2025 rồi trừ đi 2019 phần 2025 thì kết quả bằng 6 phần 2025. 1 chia cho căn bậc 2 của 1/4 nhân 6 phần 2025 thì chúng ta dồn vào một căn. Số 1 trên tử đã đưa vào trong căn, như vậy bằng căn của 1 trên. Dưới mẫu 4 và 6 rút gọn đi. Như vậy còn 3 phần 2 nhân 2025. Chúng ta thực hiện biểu thức vào trong căn. Căn bậc 2 của 1305. Thực hiện đưa thừa số ra ngoài dấu căn. Thì ta được là 15 căn 6. Vậy giá trị của biểu thức T chính bằng 15 căn 6. Ta sang bài 3. Số lượng huy chương vàng, bạc và đồng của 10 quốc gia tham dự SEA Games 33 được thống kê trong bảng sau. Câu hỏi A. Tỷ lệ phần trăm số huy chương vàng của Việt Nam so với tổng số huy chương vàng của 10 quốc gia trong bảng là bao nhiêu? Kết quả làm tròn đến hàng phần 10. Câu B. Tính số huy chương vàng, bạc, đồng của mỗi quốc gia. Câu C. Trong 10 quốc gia ở bảng trên, chọn ngẫu nhiên một quốc gia. Mỗi quốc gia được chọn với xác suất như nhau. Tính xác suất để quốc gia được chọn có tổng số huy chương vàng, bạc, đồng lớn hơn giá trị trung bình của tổng số huy chương vàng, bạc, đồng của 10 quốc gia. Chúng ta giải bài toán này như sau. Ở câu A, đầu tiên chúng ta tính tổng số huy chương vàng của 10 quốc gia. Ta dựa vào bảng lấy ra số huy chương vàng theo thứ tự là 233 cộng với 91 cộng 87 cộng 57 cộng 52 cộng 50 cộng 3 cộng 2 cộng 1 cộng 0 là cả cái hàng huy chương vàng ở dòng thứ hai của bảng. Thực hiện phép tính thì được kết quả là 576 huy chương. Số huy chương vàng của Việt Nam là 87 huy chương. Do đó chúng ta sẽ tính cái tỷ lệ so với 10 quốc gia được. Do đó số huy chương vàng của Việt Nam đạt tỷ lệ so với 10 quốc gia là, ta lấy số của Việt Nam là 87 chia cho tổng số các quốc gia là 576. Như vậy bằng 87 phần 576. Sử dụng máy tính cầm tay tính thì nó xấp xỉ bằng 0,151. Đổi ra phần trăm thì ta được là 15,1%. Tiếp theo ta sang câu B là tính số huy chương vàng, bạc, đồng của mỗi quốc gia. Thì để tiện lợi trong việc tính này thì chúng ta sẽ lấy cái bảng của đề bài ra và chúng ta thêm một hàng dưới là tổng số huy chương.
Và lúc này chúng ta chỉ việc thực hiện cộng theo cột thôi. Cột Thái Lan cộng được 499. Cột Indonesia được 333. Cột Việt Nam thì cộng được là 278. Cột Malaysia thì cộng được là 231. Cột Singapore được 202. Cột Philippines thì được 277. Cột Myanmar thì được 73. Cột Lào thì được 39. Cột Brunei thì được là 9. Cột Timor cuối cùng bằng 8. Như vậy từ đây chúng ta nhìn vào bảng, chúng ta sẽ đọc được hết tổng số huy chương của mỗi quốc gia ứng với con số chúng ta vừa tính. Ta sang câu C. Để trả lời câu C thì đầu tiên chúng ta phải đi tính giá trị trung bình của tổng số huy chương của 10 quốc gia. Thế thì chúng ta lấy tổng số huy chương ở cái hàng cuối cùng câu B á. Chúng ta mới tính được, ta lấy tổng tất cả các số hạng đó rồi chia cho 10. Như vậy bằng 499 cộng 333 cộng 278 cộng 231 cộng 202 cộng 277 cộng với 73 cộng 39 cộng 9 cộng 8 là 10 quốc gia. Chúng ta cộng lại rồi chia cho 10. Thực hiện phép tính thì được kết quả là 194,9 đơn vị là huy chương. Ta gọi tập hợp A là tập hợp các quốc gia có tổng số huy chương lớn hơn 194,9. Ta nhìn vào cái bảng ở phần B thì chúng ta sẽ tìm ra được các quốc gia có tổng số huy chương lớn hơn 194,9. Thì đầu tiên là Thái Lan. Tiếp theo là đến Indonesia. Rồi đến Việt Nam. Đến Malaysia. Đến Singapore. Và đến Philippines. Thì số phân tử của tập hợp A là Na bằng 6. Đó là 6 quốc gia. Còn N omega thì bằng 10. Thì đây có 10 nước. Từ đây chúng ta tính xác suất PA bằng Na trên N omega. Thay số vào thì bằng 6/10. Và rút gọn đi thì còn 3/5. Như vậy đáp án của câu C là P của A bằng 3/5. Ta sang bài 4. Một khu vườn hình chữ nhật có chiều dài 8A m, chiều rộng 6A m với A lớn 0. Bác 2 xây một ao cá hình thoi, trong đó 4 đỉnh của hình thoi lần lượt là trung điểm các cạnh của khu vườn. Phần đất còn lại bác trồng cỏ nhung như hình vẽ bên. Câu hỏi A. Tìm A, biết chu vi của ao cá hình thoi là 100 m. Câu B. Biết chi phí trồng cỏ nhung là 65.000 đồng cho mỗi mét vuông. Tính số tiền, đơn vị là triệu đồng, bác 2 cần trả để trồng cỏ nhung. Ta đi giải bài toán này. Ta đặt tên ABCD là hình chữ nhật. Thì suy ra tam giác ABC sẽ vuông tại B. Nên theo định lý Pythagore ta sẽ có AC bình bằng AB bình cộng BC bình. Thay số bằng 8A bình cộng với 6A bình. Kết quả bằng 100A bình. Từ đây suy ra AC bằng căn bậc 2 của 100A bình. AC là độ dài hình học cho nên ta lấy là 10A. Vì A lớn hơn 0. MN thì lần lượt là trung điểm của AB và BC. Nên suy ra MN là đường trung bình của tam giác ABC. Từ đó suy ra MN sẽ bằng AC trên 2. Thay số vào bằng 10A trên 2. Thì kết quả bằng 5A. Tiếp theo ta đi tính chu vi ao cá hình thoi, đặt tên là MNPQ. Thì chu vi ao cá hình thoi MNPQ đề bài cho là 100 m.
Như vậy ta có chu vi hình thoi 4 lần cạnh MN và chu vi đó bằng 100. Như vậy ta có là 4MN bằng 100. Thay MN bằng 5A. Như vậy ta có được 4 nhân với 5A bằng 100. Từ đây ta suy ra A bằng 100 chia cho tích 4 nhân 5. 4 nhân 5 là 20, 100 chia 20 thì kết quả được 5. Từ đây ta trả lời cho câu A. Là vậy số A cần tìm là bằng 5. Ta sang câu B là tính số tiền bác 2 cần trả để trồng cỏ nhung. Để trả lời câu B, tính số tiền bác 2 cần trả để trồng cỏ nhung thì đầu tiên chúng ta phải tính được diện tích phần trồng cỏ nhung. Thì để tính diện tích này chúng ta lấy diện tích hình chữ nhật ABCD trừ đi diện tích hình thoi MNPQ. Vậy thì đầu tiên chúng ta tính diện tích ABCD thì nó là hình chữ nhật cho nên diện tích bằng tích hai kích thước của nó, tức là bằng AB nhân với BC. Thay số vào AB bằng 8A, còn BC bằng 6A thì nhân bằng 48A bình phương. Đơn vị diện tích là mét vuông. MNPQ là hình thoi thì diện tích hình thoi thì bằng nửa tích hai đường chéo của nó. Do đó chúng ta tính cái đường chéo QN sẽ bằng AB và bằng 8A mét. Còn đường chéo MP thì bằng BC bằng 6A mét. Từ đây chúng ta tính diện tích hình thoi MNPQ thì bằng nửa tích hai đường chéo. Vậy bằng 1/2 QN nhân với MP. Vậy bằng 1/2 nhân với 8A rồi nhân với 6A thì bằng 24A bình phương. Đơn vị là mét vuông. Từ đây chúng ta sẽ tính được diện tích đất trồng cỏ nhung. Thì diện tích đất trồng cỏ nhung chính bằng diện tích của hình chữ nhật ABCD trừ đi diện tích hình thoi MNPQ. Vậy bằng 48A bình trừ đi 24A bình. Thì kết quả bằng 24A bình. Ta thay A bằng 5 thì ta được 24 nhân với 5 bình. Thì kết quả bằng 600, đơn vị là mét vuông. Vì chúng ta mới tính ở câu A được A bằng 5 đấy nhé. Số tiền phải trả dựa vào số mét vuông của cái phần đất phải trồng. Do đó chúng ta tính số tiền bác 2 cần trả để trồng cỏ nhung là giá là 65.000 đồng và số mét vuông là 600 mét vuông. Do đó chúng ta lấy 65.000 nhân với 600. Thực hiện phép tính thì được kết quả là 39 triệu đồng. Chúng ta đổi ra đơn vị tiền là triệu thì bằng 39 triệu. Do đó ta trả lời bài toán là vậy bác 2 cần phải trả 39 triệu đồng. Chúng ta sang bài 5. Một cái lon hình trụ có đường kính D bằng 2,9 dm chứa một lượng nước sao cho khi nhúng một quả cầu chạm đáy lon thì nước vừa ngập quả cầu. Biết rằng quả cầu không thấm nước và khi đặt vào vừa khít với cái lon. Câu A, tính thể tích của quả cầu theo đơn vị là dm vuông, kết quả làm tròn đến hàng phần trăm. Câu B là tính chiều cao theo đơn vị dm của mực nước trong lon trước khi quả cầu được nhúng vào. Cho biết công thức tính thể tích khối cầu là V bằng 4/3 pi r mũ 3, với R là bán kính của khối cầu và thể tích của hình trụ là V bằng pi r bình nhân H, với R là bán kính đáy của hình trụ và H là chiều cao của hình trụ. Ta đi vào giải bài toán là như sau. Dựa vào đề bài thì ta có bán kính của khối cầu và bán kính của đáy hình trụ bằng nhau và bằng D/2, tức là bằng đường kính của nó chia 2. Vậy bằng 2,9 chia cho 2 và kết quả bằng 1,45 dm. Khi ta có bán kính của hình cầu thì lúc này chúng ta tính thể tích của hình cầu. Như vậy thể tích của quả cầu là ta dùng ký hiệu V của quả cầu theo công thức bằng 4/3 pi r mũ 3.
Ta thay số vào thì bằng 4/3 nhân với pi nhân với 1,45 mũ 3. Thực hiện phép tính thì kết quả xấp xỉ bằng 12,77 decimet khối. Chúng ta sang câu B. Đầu tiên ta gọi chiều cao mực nước khi đặt quả cầu vào lon hình trụ là h. Như vậy lúc này ta có h bằng 2 lần bán kính của hình cầu, tức là bằng 2R lớn. Và nó chính là đường kính D bằng 2,9 decimet. Để tính thể tích nước thì ta lấy thể tích của quả cầu và nước rồi trừ đi thể tích quả cầu. Như vậy ta có V nước bằng V của quả cầu và nước trừ đi thể tích quả cầu, tức là trừ V của quả cầu. Đầu tiên ta thay công thức. Thì công thức của hình trụ, công thức bằng pi r bình nhân h, chính là thể tích của quả cầu và nước đó. Còn thể tích của quả cầu là 4/3 pi r mũ 3. Như vậy bằng pi r bình, còn h chính bằng 2r, và trừ đi 4/3 pi r mũ 3. Nhớ chúng ta chú ý là đổi r lớn và r nhỏ nó bằng nhau nhé, nên đổi vào cùng một cái bán kính r lớn, và chiều cao h cũng vậy. Chúng ta lấy pi r mũ 3 làm nhân tử chung, như vậy còn là 2 trừ 4/3 nhân với pi r mũ 3. Và thực hiện phép trừ ở trong ngoặc thì ta được là 2/3 pi r mũ 3, đơn vị là decimet khối. Ta gọi đây là điều số 1, tức là thể tích nước ta tính được bằng 2/3 pi r mũ 3 là điều số 1. Ta gọi H1 là chiều cao mực nước trong hình trụ khi chưa nhúng quả cầu. Thế thì lúc này chúng ta suy ra thể tích nước là V nước thì bằng pi r bình nhân với H1. Pi r nhỏ bình nhân H1. Nhưng vì r nhỏ và r lớn bằng nhau, do nó bằng pi r lớn bình nhân H1. Ta gọi đây là điều số 2. Như vậy từ 1 và 2 ta sẽ có phương trình. Phương trình là pi r bình H1 bằng 2/3 pi r mũ 3. Thực hiện chia cả hai vế của phương trình cho pi r bình. Từ đây chúng ta suy ra H1 bằng 2r/3. 2r chính là đường kính D, như vậy bằng D/3. Ta thay số vào thì bằng 2,9/3. Và thực hiện phép tính thì kết quả xấp xỉ bằng 0,97 decimet. Do đó chúng ta có thể trả lời bài toán như sau. Là vậy chiều cao của mực nước trong lon trước khi quả cầu được nhúng vào thì chiều cao đó khoảng 0,97 decimet. Chúng ta sang bài 6. Hàng ngày một chiếc thuyền đi xuôi dòng từ A đến B, rồi trở về A ngay sau đó. Một hôm do công việc khẩn cấp nên vận tốc riêng của thuyền tăng lên gấp đôi, thì thời gian đi từ A đến B rồi trở về A chỉ còn bằng 40% so với thời gian thường lệ hàng ngày. Tính tỷ số vận tốc riêng của thuyền trong mỗi chuyến đi ngày thường so với vận tốc của dòng nước. Cho biết vận tốc riêng của thuyền, tức là vận tốc của thuyền khi nước đứng yên. Đầu tiên chúng ta đi phân tích để giải bài toán này. Thì đây là một bài toán chuyển động. Công thức giải toán chuyển động là S bằng V nhân T, trong đó S là quãng đường, V là vận tốc và T là thời gian. Trong bài toán này có tác động của dòng nước, như vậy vận tốc xuôi dòng thì bằng vận tốc thực cộng với vận tốc nước. Còn vận tốc ngược dòng thì bằng vận tốc thực trừ đi vận tốc nước. Như vậy bảng số 1 chúng ta sẽ lập bảng. Hàng trên bao gồm vận tốc, thời gian, quãng đường, trong đó vận tốc thì tách ra vận tốc thực và vận tốc nước. Dòng thứ hai là xuôi dòng và dòng thứ ba là ngược dòng. Để tính tỷ số vận tốc riêng của thuyền trong mỗi chuyến đi hàng ngày so với vận tốc dòng nước
thì lúc này ta sẽ gọi vận tốc thuyền là x và vận tốc nước là y, thì tỷ số đó sẽ phải tìm là x trên y. Như vậy vận tốc xuôi dòng chính là x cộng y và vận tốc ngược dòng chính là x trừ y. Điều kiện x lớn hơn y và lớn hơn 0 để cho thuyền đi được ngược dòng. Ta gọi quãng đường AB là S. Lúc này tính thời gian t là bằng quãng đường chia cho vận tốc, tức là bằng S chia cho x cộng y cho trường hợp xuôi dòng. Và thời gian ngược dòng chính là S trên x trừ y. Tiếp theo ta sang trường hợp thứ hai là do công việc khẩn cấp cho nên tốc độ nó thay đổi. Trường hợp thứ hai bảng cũng tương tự như trường hợp thứ nhất. Quãng đường AB vẫn là S. Vận tốc thực của thuyền vẫn là x và vận tốc của dòng nước vẫn là y như ban đầu. Thì lúc này vận tốc xuôi dòng nó sẽ bằng 2x cộng y và vận tốc ngược dòng sẽ là 2x trừ y. Do đề bài nó yêu cầu nó tăng lên gấp đôi so với vận tốc thực ban đầu. Từ đó suy ra thời gian xuôi dòng là S trên 2x cộng y và thời gian ngược dòng là S trên 2x trừ y. Do thời gian đi từ A đến B rồi trở về A trong trường hợp tăng vận tốc thì chỉ còn bằng 40% thời gian đi thường lệ hàng ngày, do đó ta có phương trình là S trên x cộng y cộng với S trên x trừ y nhân với 40% thì sẽ bằng S trên 2x cộng y cộng với S trên 2x trừ y. Và từ đây chúng ta sẽ đi giải bài toán này như sau. Đầu tiên ta gọi vận tốc riêng của thuyền là x và vận tốc của dòng nước là y. Thì điều kiện là x phải lớn hơn y, lớn hơn 0. Ta gọi quãng đường AB là S, điều kiện S cũng lớn hơn 0. Trường hợp 1 là ta tính theo ngày thường. Ngày thường vận tốc xuôi dòng chính là x cộng y. Và vận tốc ngược dòng là x trừ y. Từ đây chúng ta suy ra thời gian xuôi dòng. Ta lấy quãng đường chia vận tốc, tức là S trên x cộng y. Và tương tự như vậy, thời gian ngược dòng là S trên x trừ y. Trong trường hợp ngày công việc khẩn cấp thì vận tốc xuôi dòng là 2x cộng với y. Và vận tốc ngược dòng là 2x trừ đi y. Từ đây chúng ta tính thời gian xuôi dòng. Nó là S trên 2x cộng y. Thời gian ngược dòng thì là S trên 2x trừ y. Do thời gian đi khi có việc khẩn cấp bằng 40%, tức là bằng 0,4 so với thời gian thường hàng ngày, nên ta có phương trình. Ta lấy 0,4 nhân với tổng là S trên x cộng y cộng với S trên x trừ y thì bằng S trên 2x cộng y cộng với S trên 2x trừ y. Vì S là độ dài quãng đường AB nó lớn hơn 0 cho nên lúc này chúng ta thực hiện chia cả hai vế cho S. Thì ta được là còn lại là 0,4 nhân với 1 trên x cộng y cộng với 1 trên x trừ y. Tức là 0,4 nhân cả cái ngoặc này. Vế bên phải chia cho S thì còn lại là 1 trên 2x cộng y cộng với 1 trên 2x trừ y. Ta thực hiện quy đồng mẫu thì vế trái là 0,4 nhân với mẫu thức chung là x cộng y nhân x trừ y, như vậy trên tử chính là x trừ y cộng với x cộng y bằng vế bên phải mẫu chung là 2x cộng y nhân 2x trừ y. Như vậy tử thứ nhất là 2x trừ y cộng với cái tử thứ hai là 2x cộng y. Dưới mẫu là 2x cộng y nhân 2x trừ y. Tiếp theo ta thực hiện thu gọn. Thì bên vế trái là 0,4 nhân với trên tử cộng trừ y triệt tiêu, như vậy còn x cộng x là 2x. Dưới mẫu x cộng y nhân x trừ y chính bằng x bình trừ y bình.
thì bằng với bên phải, cộng trừ y cũng triệt tiêu, còn 2x cộng 2x là 4x. Dưới mẫu 2x tất cả bình nó thành 4x bình trừ đi y bình. Lúc này cả hai vế đều chứa thừa số x, như vậy chúng ta lại thực hiện chia cả hai vế cho x, bởi vì x là số dương, chúng ta đã đặt ra điều kiện đấy rồi. Như vậy ta còn 0,4 nhân 2 là 0,8 trên x bình trừ đi y bình là vế trái. Còn vế phải chia cho x thì còn là 4 trên 4x bình trừ y bình. Từ đây ta suy ra tích trung tỷ bằng tích ngoại tỷ. Tức là ta nhân chéo x bình trừ y bình với 4, còn 0,8 nhân với 4x bình trừ y bình. Do đó ta có được là 4x bình trừ đi 4y bình sẽ bằng là 3,2x bình trừ đi 0,8y bình. Chúng ta thực hiện chuyển x sang vế trái và y sang vế phải thì ta có được là 4x bình trừ 3,2x bình bằng với bên phải là 4y bình trừ 0,8y bình. Ta thực hiện phép trừ ở cả hai vế thì ta được là 0,8x bình bằng 3,2y bình. Từ đây chúng ta lập ra tỷ số x bình trên y bình sẽ bằng là 3,2 trên 0,8 và bằng 4. X bình trên y bình ta viết thành x trên y tất cả bình bằng 4, tức là viết dưới dạng bình phương của một phân số bằng 4. Thế thì xảy ra hai trường hợp. Trường hợp thứ nhất là x trên y bằng 2 hoặc là x trên y bằng trừ 2, bởi vì hai số 2 và trừ 2 bình phương đều bằng 4. Trường hợp x trên y bằng 2 ta chọn vì x và y là hai số dương thì tỷ số của nó là số 2 là số dương. Còn trường hợp x trên y bằng âm 2 ta loại, bởi vì x và y cùng dấu thì kết quả không thể âm được. Đề bài yêu cầu tính tỷ số vận tốc riêng của thuyền trong mỗi chuyến đi ngày thường so với vận tốc của dòng nước, tức là chúng ta phải tính tỷ số x trên y đó. Do đó chúng ta trả lời là vậy tỷ số cần tìm là x trên y bằng 2. Chúng ta sang bài 7. Từ một điểm A nằm ngoài đường tròn tâm O bán kính R, kẻ hai tiếp tuyến AB, AC với đường tròn B và C là hai tiếp điểm. Vẽ đường kính BF của đường tròn O, đoạn thẳng OA cắt đường tròn O tại điểm Y. Câu hỏi A. Chứng minh OA vuông góc với BC tại H và BC bình bằng 2SC nhân HA. Câu hỏi B. Gọi R nhỏ là bán kính của đường tròn nội tiếp tam giác ABC. Tính độ dài đoạn thẳng CS theo R lớn và R nhỏ. Câu C. Vẽ HD vuông góc AB tại D, lấy F là trung điểm của OB, gọi E là giao điểm của AF với CD. Chứng minh 4 điểm CHEA cùng thuộc một đường tròn. Chúng ta đi vào chứng minh câu A là chứng minh OA vuông góc BC tại điểm H. Thì nhìn hình vẽ chúng ta thấy ngay là O cách đều B và C, A cũng cách đều B và C, cho nên OA chính là trung trực của BC. Từ đó chúng ta suy ra nó vuông góc rất dễ dàng, do đó chúng ta viết luôn không cần phân tích. Là ta có OA bằng OC bằng bán kính R của đường tròn O, còn AB bằng AC. Vì AB và AC là hai tiếp tuyến cắt nhau tại điểm A của đường tròn O. Như vậy từ hai điều này ta suy ra OA là trung trực của BC. Từ đây ta suy ra OA vuông góc với BC tại điểm H. Chúng ta sang ý thứ hai của câu A, tức là chứng minh BC bình bằng 2SC nhân HA. Phần này phức tạp hơn cho nên cô sẽ phân tích đi lên để chúng ta tìm ra con đường đi. Muốn chứng minh BC bình phương bằng 2SC nhân HA. Vì nó có 2 lần SC nhân HA cho nên chúng ta sẽ phân tích. Nhìn hình chúng ta thấy là SC sẽ bằng 2 lần OH. Như vậy ta cần chứng minh SC bằng 2 OH và chứng minh BC bình phương bằng 2 nhân với 2 OH nhân với HA. Tức là thay thế SC bằng 2 OH đó.
Bây giờ ta đi vào tìm cách chứng minh SC bằng 2OH. Thì rất dễ dàng ta nhìn thấy OH chính là đường trung bình của tam giác BSC. Nó là đường trung bình bởi vì điểm O là trung điểm của đường kính BF, còn điểm H thì là trung điểm của BC. Do chúng ta vừa mới chứng minh được OA là trung trực của BC. Như vậy chúng ta đi sang cái hướng thứ hai là chứng minh BC bình bằng 2 nhân với 2OH nhân HA. Thì chính là BC bình bằng 4OH nhân với HA. Ta thay BC bằng 2 lần HB. Như vậy ta sẽ đi chứng minh 2HB tất cả bình phương thì bằng 4 lần OH nhân với HA. BC bằng 2HB bởi vì H là trung điểm của BC. Do chúng ta vừa mới chứng minh được OA là trung trực của BC. Còn cái phần thứ hai là 2HB tất cả bình, nó chính là 4HB bình. Và vế bên phải là 4OH nhân HA. Như vậy chúng ta thực hiện chia cả hai vế cho 4 thì được là phải chứng minh HB bình bằng OH nhân với HA. Tức là ta phải có tỷ số HB trên OH bằng HA trên HB. Muốn có hai tỷ số này bằng nhau, ta cần có cái tam giác HBA đồng dạng với tam giác HOB. Nhìn hình vẽ ta thấy được góc BHA bằng góc BHO bằng 90 độ. Lý do là OA vuông góc với BC tại H. Hai tam giác HBA và HOB muốn đồng dạng thì ta mới tìm được cặp góc. Hai góc bằng 90 độ, do đó lúc này chúng ta cần chứng minh thêm cái góc HBA bằng góc BOH. Muốn chứng minh góc HBA bằng góc BOH thì ta sẽ chứng minh hai góc này cùng phụ với góc thứ ba. Nhìn hình vẽ thấy ngay, đó là ta thấy góc HBA cộng với góc HBO bằng 90 độ chính là bằng góc ABO đó. Lý do là OB vuông góc với AB tại điểm B. Còn góc BOH cộng với góc HBO cũng bằng 90 độ. Lý do là tam giác HOB vuông tại H. Tam giác này vuông tại H bởi vì ta đã có OA vuông góc BC tại H, đã chứng minh được ở trên. Chúng ta tiếp tục ghi phần chứng minh thứ hai của câu A. Ta có góc BOH cộng với góc HBO bằng 90 độ. Lý do là OA vuông góc BC tại H nên tam giác HOB vuông tại H. Thứ hai là góc HBA cộng với góc HBO bằng 90 độ. Lý do là OB vuông góc với AB tại điểm B. Như vậy từ hai điều này ta suy ra góc HBA bằng góc BOH. Mà góc BHA thì bằng góc BHO bằng 90 độ. Lý do là OA vuông góc BC tại H. Như vậy từ đây ta suy ra được tam giác HBA đồng dạng với tam giác HOB theo trường hợp góc góc. Từ hai tam giác đồng dạng thì ta suy ra tỷ số các cạnh tương ứng bằng nhau, tức là suy ra HB trên OH bằng HA trên HB. Ta suy ra tích chéo HB nhân HB là HB bình bằng OH nhân với HA. Ta thực hiện nhân cả hai vế của đẳng thức này với 4 thì ta được 4HB bình bằng 4OH nhân với HA. 4HB bình ta viết là 2HB tất cả bình thì bằng 4OH nhân với HA. Ta đã chứng minh được OA là trung trực của BC. Thì từ đây ta suy ra H là trung điểm của BC. Nên ta suy ra được BC bằng 2 lần HB. Vậy ta thay
BC bằng 2HB vào cái biểu thức bên trên thì ta được BC bình sẽ bằng 4OH nhân với HA. Lúc này chúng ta tách thư số 4 thành 2 nhân với 2. Do đó ta viết BC bình bằng 2 nhân với 2OH nhân với HA. Ta lại có O và H lần lượt là trung điểm của BS và BC. Thế thì từ đây ta sẽ suy ra được OH là đường trung bình của tam giác BSC. Từ đây ta sẽ suy ra được SC bằng 2 lần OH. Như vậy chúng ta thay SC bằng 2OH ở cái dòng bên trên. Thì từ đây chúng ta sẽ suy ra được BC bình bằng 2SC nhân với HA. Thì đây là điều phải chứng minh. Chúng ta sang câu B. Gọi R nhỏ là bán kính của đường tròn nội tiếp tam giác ABC. Tính độ dài đoạn thẳng CS theo R lớn và R nhỏ. Ta đi phân tích để tìm cách tính toán đoạn CS. Thì ta thấy CS bằng 2OH. Nhìn hình vẽ thấy luôn nó chính là đường trung bình của tam giác BSC. Ở đây ta thấy OH thì bằng OI trừ đi IH. OI chính là bán kính của đường tròn O. Ta chứng minh IH bằng R nhỏ là bán kính đường tròn nội tiếp tam giác ABC. IH bằng R nhỏ bởi vì I là tâm đường tròn nội tiếp tam giác ABC. Muốn chứng minh được Y là tâm đường tròn nội tiếp tam giác ABC thì chúng ta chứng minh Y là giao điểm của hai đường phân giác của hai góc của tam giác ABC. Tức là ta cần chứng minh AI là phân giác của góc BAC. Và ta chứng minh CI là phân giác của góc ACB. Muốn chứng minh AI là phân giác của góc BAC thì nhìn hình ta thấy ngay AB và AC là hai tiếp tuyến cắt nhau tại A của đường tròn O. Thì đường nối từ điểm A đến tâm O là đường phân giác của góc tạo bởi hai tiếp tuyến. Vậy ta đi vào nhánh thứ hai là chứng minh CI là phân giác của góc ACB. Tức là ta chứng minh góc ACI bằng góc HCI. Muốn chứng minh góc ACI bằng góc HCI thì ta chứng minh hai góc này cùng phụ với hai góc bằng nhau. Thì ta thấy góc ACI cộng với góc ICO bằng góc ACO bằng 90 độ. Còn góc HCI thì cộng với góc CIH bằng 90 độ. Cái góc ICO thì nó bằng góc CIO. Mà góc CIO thì chính là góc CIH đó. Hai cái góc ICO và CIO bằng nhau bởi vì ta có cái tam giác OCI là tam giác cân tại O. Nó là tam giác cân bởi vì OI bằng OC bằng R. Ta vào ghi lời chứng minh của phần B. Ta có OI bằng OC bằng bán kính R của đường tròn O. Từ đây ta suy ra tam giác OCI cân tại O. Tam giác cân thì ta suy ra góc ICO bằng góc CIO, tức là hai góc kề đáy bằng nhau. Hay là góc ICO bằng góc CIH do điểm H thuộc vào OI. Mà góc HCI cộng với góc CIH thì bằng 90 độ. Điều này do tam giác HCI vuông tại H. Và góc ACI cộng góc ICO thì bằng góc ACO bằng 90 độ. Lý do là AC là tiếp tuyến tại C của đường tròn O. Thì từ ba điều này ta sẽ suy ra được góc ACI
bằng góc HCI. Tức là ta suy ra CI là phân giác của góc ACB. Ta lại có AB, AC là hai tiếp tuyến của đường tròn O nó cắt nhau tại A. Nên AO là phân giác của góc BAC. Hay AI là phân giác của góc BAC. Do điểm Y thuộc vào đoạn OA. Lúc này tam giác ABC có Y là giao điểm hai đường phân giác của góc ACB và góc BAC. Nên Y là tâm đường tròn nội tiếp tam giác ABC. Từ đây ta suy ra IH bằng R nhỏ. Vì lý do là AO vuông góc BC tại H và điểm Y thì thuộc AO. Mà OI thì bằng OH cộng với IH. Do điểm H thuộc OI. Nên ta suy ra OH bằng OI trừ đi IH. Tức là bằng R lớn trừ đi R nhỏ. Mặt khác, CS thì bằng 2OH do chúng ta đã chứng minh ở câu A. Như vậy từ đây ta sẽ suy ra được CS bằng 2 nhân với R lớn trừ R nhỏ. Như vậy chúng ta đã tính được độ dài đoạn thẳng CS theo R lớn và R nhỏ. Chúng ta sang câu C là vẽ HD vuông góc với AB tại D. Lấy điểm F là trung điểm của OB, gọi E là giao điểm của AF với CD. Chứng minh 4 điểm CHEA cùng thuộc một đường tròn. Chúng ta đi phân tích để tìm lời chứng minh như sau. Để chứng minh 4 điểm CHEA cùng thuộc một đường tròn thì ta dự đoán được là đường tròn đó đường kính là AC. Bởi vì ta nhìn thấy ngay góc CHA bằng 90 độ. Như vậy để chứng minh 4 điểm CHEA thuộc đường tròn đường kính AC thì ta chứng minh được hai tam giác HCA và ECA là hai tam giác vuông có chung cạnh huyền là AC. Tam giác HCA thì vuông tại H. Tam giác ECA thì vuông tại E. Tam giác HCA vuông tại H bởi vì OA vuông góc BC tại H. Còn tam giác ECA vuông tại E bởi vì AF vuông góc với CD tại E. AF vuông góc với CD tại E. Nếu ta có góc AED bằng 90 độ. Muốn chứng minh góc AED bằng 90 độ, ta đưa vào cái tam giác AED sao cho góc A1 cộng góc D1 bằng 90 độ. Để chứng minh góc A1 cộng D1 bằng 90 độ thì ta đi chứng minh góc A1 cộng với góc F1 bằng 90 độ. Và chứng minh góc F1 bằng góc D1. Muốn chứng minh góc A1 cộng F1 bằng 90 độ thì ta đi chứng minh cái tam giác ABF vuông tại B. Tam giác ABF vuông tại B bởi vì ta có AB vuông góc với OB tại B. Và điểm F thì thuộc vào OB. Chúng ta sang nhánh thứ hai là chứng minh góc F1 bằng góc D1. Muốn chứng minh hai góc này bằng nhau thì chúng ta đi chứng minh cái tam giác ABF đồng dạng tam giác CKD. Và muốn chứng minh hai tam giác này đồng dạng thì ta cần chứng minh cái tỷ số AB trên CK bằng BF trên KD. Và góc ABF bằng góc CKD bằng 90 độ. Muốn có điểm K này thì chúng ta phải vẽ thêm đường phụ, tức là vẽ CK vuông góc với AB tại K. Ta đi phân tích tiếp để tìm cách chứng minh AB trên CK bằng BF trên KD. Tức là ta cần chứng minh
AB trên CK bằng 2BF trên 2KD, tức là cái tỷ số BF trên KD ta nhân cả tử và mẫu với 2 đó. Lúc này ta cần chứng minh AB trên CK bằng BO trên KB. Và đi chứng minh BO bằng 2 lần BF. Thì điều này chúng ta đã biết bởi vì F là trung điểm của BO. Và chứng minh KB bằng 2 lần KD. Để chứng minh KB bằng 2 lần KD thì ta chứng minh rằng D là trung điểm của BK. Muốn chứng minh D là trung điểm của BK thì ta dựa vào cái tam giác CKB á. Tam giác này có H là trung điểm của BC. Và HD thì song song với CK. Bởi vì hai đường này cùng vuông góc với AB. Tiếp theo ta đi tìm cách chứng minh AB trên CK bằng BO trên KB. Tức là ta phải cần chứng minh tam giác ABO đồng dạng với tam giác CKB. Hai tam giác này đồng dạng với nhau bởi vì ta đã nhìn thấy góc ABO nó bằng góc CKB bằng 90 độ. Và nó có góc AOB bằng góc CBK. Hai góc AOB và CBK bằng nhau bởi vì ta đã có góc BOH bằng góc HBA đã chứng minh ở câu A. Bây giờ ta đi vào chứng minh câu C. Thứ nhất là vẽ đường phụ. Vẽ CK vuông góc với AB tại K. Từ đây ta suy ra tam giác CKB có H là trung điểm của CK. HD thì song song với CK. Lý do là nó cùng vuông góc với AB. Nên D là trung điểm của BK. Từ đây ta suy ra KB bằng 2 lần KD. Mà BO thì bằng 2 lần BF do F là trung điểm của OB. Ta đi xét tam giác ABO và tam giác CKB. Nó có góc ABO bằng góc CKB bằng 90 độ. Góc AOB bằng góc CBK. Lý do là góc BOH bằng góc HBA do đã chứng minh ở câu A. Hai tam giác có hai cặp góc tương ứng bằng nhau, cho nên ta kết luận là tam giác ABO đồng dạng với tam giác CKB theo trường hợp góc góc. Hai tam giác đồng dạng thì ta suy ra tỷ số các cạnh tương ứng bằng nhau, tức là suy ra AB trên CK bằng BO trên KB. Ta đánh số KB bằng 2KD là điều 1, BO bằng 2, BF là điều 2 và tỷ số AB trên CK bằng BO trên KB là điều 3. Thế thì lúc này từ 1, 2 và 3 ta suy ra AB trên CK thì bằng, thay vì BO ta đổi là 2BF, còn thay vì KB ta đổi là 2KD. Lúc này rút gọn cái thừa số 2 ở tỷ số thứ hai đi. Thì từ đây ta sẽ suy ra được AB trên CK bằng BF trên KD. Ta tiếp tục đi chứng minh hai tam giác đồng dạng. Là xét tam giác ABF và tam giác CKD. Nó có cái tỷ số ta vừa tìm được, đó là AB trên CK bằng BF trên KD. Và hai góc xen giữa chúng bằng nhau, đó là góc ABF bằng góc CKD bằng 90 độ. Như vậy cái tam giác ABF sẽ đồng dạng với tam giác CKD theo trường hợp cạnh góc cạnh. Hai tam giác đồng dạng thì suy ra hai góc tương ứng bằng nhau. Lúc này ta suy ra góc F1 bằng góc D1. Hai cái góc tô màu đỏ ấy nhé. Cái tam giác ABF nó vuông tại B. Do AB vuông góc OB tại B và điểm F thì thuộc BO.
Nên ta suy ra hai góc nhọn phụ nhau, tức là suy ra góc A1 cộng với góc F1 bằng 90 độ. Vì ta đã biết góc F1 bằng góc D1, do đó lúc này ta sẽ thay thế góc D1 thay cho vị trí góc F1 thì ta được góc A1 cộng với góc D1 bằng 90 độ. Bây giờ ta vào xét tam giác AED. Có góc A1 cộng D1 bằng 90 độ. Từ đây ta sẽ suy ra góc AED bằng 180 độ trừ đi tổng hai góc A1 và D1. Như vậy bằng 180 độ trừ đi 90 độ và kết quả bằng 90 độ. Góc AED bằng 90 độ thì từ đây ta sẽ suy ra được AF vuông góc với CD tại điểm E. Từ đây ta suy ra tam giác ECA sẽ vuông tại E. Mà tam giác HCA vuông tại H. Lý do là OA vuông góc BC tại điểm H. Như vậy từ hai dòng này ta sẽ suy ra được hai cái tam giác. Tam giác thứ nhất là HCA và tam giác thứ hai là ECA. Hai tam giác này là hai tam giác vuông có chung cạnh huyền AC. Nên từ đây ta suy ra 4 đỉnh của hai tam giác này cùng thuộc một đường tròn, đường kính là AC. Đây là điều phải chứng minh. Bài học hôm nay tạm dừng tại đây. Các em vui lòng bấm like, đăng ký kênh ủng hộ cô và chia sẻ kênh của cô cho các bạn khác cùng học toán với cô nhé. Cô thân ái chào các em.